Màn khẩu chiến giữa hai đại kình địch Mỹ-Trung tiếp tục nảy lửa xung quanh chủ đề Afghanistan. Trong đó, phía Trung Quốc dường như nắm đằng chuôi khi nhân cơ hội Mỹ thất thế ở chảo lửa Trung Á để liên tục ra đòn hạ bệ đối thủ. Trung Quốc khẳng định Hoa Kỳ đã hủy hoại chứ không phải là xây dựng Afghanistan. Cú sa chân của Mỹ ở Afghanistan còn là bàn đạp để Trung Quốc thừa nước đục thả cầu, chế nhạo Mỹ là một đối tác không đáng tin cậy và cảnh báo Đài Loan sẽ rơi vào cảnh tương tự nếu mù quáng tin tưởng Hoa Kỳ. Ngay lập tức, Nhà Trắng đã đáp trả gay gắt. Cụ thể như thế nào? Xin mời quý vị tiếp tục theo dõi. Sóng gió giữa hai siêu cường lại nổi lên từ một bài Twitter của một thượng nghị sĩ Mỹ. Trong đó viết, Hoa Kỳ hiện có 30.000 binh sĩ đóng tại Đài Loan. Thực hư chưa rõ, nhưng thông tin này đủ khiến Trung Quốc nổi cơn tam bành, đòi phát động một cuộc chiến. Trong khi đó, Trung Quốc tiếp tục xông trận uy hiếp Đài Loan khi cử 11 máy bay quân sự tiến vào vùng nhận dạng phòng không phía tây nam của hòn đảo. Trước nguy cơ về khủng hoảng nhân đạo ở Afghanistan, Mỹ, Anh nhất trí nhóm họp G7 để thảo luận về tình hình ở quốc gia Trung Á. Nhật Bản cũng sẽ làm việc sát sao với Mỹ về vấn đề này. Những tin tức đáng chú ý khác, Mỹ chưa có kế hoạch triển khai quân đội đến Haiti. Iran, Nga thảo luận nối lại đàm phán vũ khí hạt nhân ở Viên. Chàng nghệ sĩ làm tranh từ dép lề bảo vệ môi trường. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế ngày 19 tháng 8 của FBNC. Màn khẩu chiến giữa hai đại kình địch Mỹ-Trung tiếp tục nảy lửa xoay quanh chủ đề Afghanistan. Trong khi đó, phía Trung Quốc dường như nắm đằng chuôi khi nhân cơ hội Mỹ thất thế ở chảo lửa Trung Á để liên tục ra đòn hạ bệ đối thủ. Hôm 17 tháng 8, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Trung Quốc Hoa Xuân Oánh đã lên tiếng chỉ trích Hoa Kỳ rằng vai trò của nước này ở Afghanistan là phá hủy chứ không phải là xây dựng. Nhà Trắng đã gieo rắc sự bất ổn và hỗn loạn ở khắp nơi. Bà Hoa chất vấn, Mỹ bắt đầu cuộc chiến ở Afghanistan dưới danh nghĩa chống khủng bố, nhưng điều đó có ý nghĩa gì? Trong 20 năm qua, số lượng của nhóm khủng bố ở nước này đã tăng từ một con số nhỏ lên hơn 20 nhóm. Hơn 100.000 người Afghanistan đã thiệt mạng hoặc bị thương và hơn 10 triệu người phải di tản. Như vậy, Mỹ có mang lại hòa bình cho khu vực Trung Á này hay không? Phát ngôn viên Trung Quốc nói Bắc Kinh hy vọng Washington có thể nghiêm túc suy xét về việc sử dụng vũ lực và các biện pháp can thiệp quân sự của mình. Đặc biệt, Nhà Trắng nên ngừng can thiệp vào công việc nội bộ của nước khác dưới chiêu bài dân chủ và nhân quyền, phá hoại hòa bình và ổn định của các quốc gia này. Bà Hoa nói tiếp, là nước láng giềng lớn nhất của Afghanistan, Trung Quốc luôn tôn trọng chủ quyền, độc lập và toàn vẹn lãnh thổ của quốc gia Trung Á này. Bắc Kinh không can thiệp vào công việc nội bộ của Kabul và luôn theo đuổi chính sách thân thiện với mọi công dân nước này. Đồng thời, Trung Quốc luôn đóng một vai trò tích cực trong việc thúc đẩy một giải pháp chính trị cho Afghanistan. Trước đó, Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị cũng đã nhấn mạnh rằng sự thất bại của Mỹ ở Afghanistan đã chứng minh rất khó để có được chỗ đứng ở một quốc gia có lịch sử, văn hóa hoàn toàn khác biệt bằng việc sao chép một cách máy móc các mô hình chính quyền ở nước ngoài. Cú sa chân của Mỹ ở Afghanistan còn là bàn đạp để Trung Quốc thừa nước đục thả cầu, chế nhạo Mỹ là một đối tác không đáng tin cậy. Đồng thời, Bắc Kinh cũng cảnh báo Đài Loan lấy quốc gia Trung Á làm gương, tránh cảnh bị Mỹ đem con bỏ chợ. Ngay lập tức hôm 17 tháng 8, Nhà Trắng đã lên tiếng bác bỏ quan điểm từ phía Trung Quốc. Cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ Jake Sullivan cho biết, về cơ bản, Đài Loan là một câu chuyện khác, trong một bối cảnh khác. Các thỏa thuận của Mỹ với đồng minh và các đối tác là bất khả xâm phạm và luôn luôn bền vững. Do đó, những cam kết của Hoa Kỳ đối với Đài Loan hay Israel đều không hề suy chuyển. Ông Sullivan dẫn chứng việc quân đội Mỹ đã đóng quân ở Hàn Quốc và châu Âu trong nhiều thập kỷ qua và khẳng định lực lượng Hoa Kỳ ở đó không phải hiện diện giữa cuộc nội chiến mà để bảo vệ đồng minh của Mỹ và giúp họ chống lại kẻ thù từ bên ngoài. Thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki khẳng định thông điệp của Hoa Kỳ rất rõ ràng rằng chúng tôi luôn kề vai sát cánh với các cộng sự của mình trên toàn thế giới và Mỹ sẽ tiếp tục minh chứng những cam kết đó bằng hành động cụ thể. Đồng thời bà Psaki yêu cầu Trung Quốc ngưng tuyên truyền những thông điệp sai trái. Dưới sự lãnh đạo của Chủ tịch Tập Cận Bình, Trung Quốc đã tăng cường gây sức ép lên hòn đảo và khẳng định Đài Loan là một phần lãnh thổ không thể tách rời của nước này. Việc Mỹ liên tục hỗ trợ Đài Loan trên nhiều phương diện từ kinh tế, quân sự, ngoại giao đã chọc giận Trung Quốc và khiến mối quan hệ hai ông lớn này ngày càng xấu đi. Thượng nghị sĩ Đảng Cộng hòa John Cornyn vừa phải xóa bài viết gây tranh cãi trên Twitter. Trong đó, ông viết nhầm Mỹ hiện có 30.000 binh sĩ đóng tại Đài Loan. Theo báo South China Morning Post, Mỹ từng có binh lính đồn trú ở hòn đảo trước năm 1979 nhưng đã rút dần về nước. Bài đăng nhầm lẫn của thượng nghị sĩ bang Texas đã khiến cho Trung Quốc nổi giận. Thời báo Hoàn Cầu, ấn phẩm của chính phủ Trung Quốc viết trên Twitter rằng lời khẳng định việc Hoa Kỳ có 30.000 lính đóng tại đảo Đài Loan thuộc chủ quyền Trung Quốc có thể là một sai lầm ngớ ngẩn, cũng có thể là lời thổi phồng của vị thượng nghị sĩ Lâm Cẩm. Nhưng phát ngôn của ông ấy thật sự gây sốc và cho thấy thái độ vô trách nhiệm với giới chính trị gia Mỹ về vấn đề eo biển.
Ông Hồ Tích Tiến, tổng biên tập tờ Hoàn Cầu cho rằng chính quyền Đài Loan cần phải giải thích về bài viết của thượng nghị sĩ Mỹ. Nếu quả thật Mỹ có hàng vạn binh lính ở Đài Loan, ông Hồ kêu gọi Trung Quốc phát động một cuộc chiến ngay lập tức để loại bỏ và trục xuất người Mỹ. Hiện văn phòng thượng nghị sĩ Cornyn chưa đưa ra bình luận. Ông vốn là một trong những quan chức Mỹ ủng hộ mạnh mẽ nhất về đề xuất hợp tác giữa vệ binh quốc gia Mỹ với lực lượng vũ trang Đài Loan. Trong khi đó, Trung Quốc tiếp tục xông trận uy hiếp Đài Loan khi cử 11 máy bay quân sự tiến vào vùng nhận dạng phòng không phía tây nam của Đài Loan, ADIZ, vào hôm 17 tháng 8, trong bối cảnh quân đội Đài Loan và Trung Quốc đang tiến hành các cuộc tập trận riêng biệt gần khu vực này. Theo báo cáo từ cơ quan phòng vệ Đài Loan, BQP, nhóm máy bay Trung Quốc xâm phạm ADIZ gồm một máy bay tác chiến điện Y-8, một máy bay tác chiến chống ngầm Y-8, một máy bay kiểm soát và cảnh báo sớm trên không KJ-500, 6 chiếc tiêm kích J-16 và 2 máy bay ném bom H-6K. Theo biểu đồ của MND, tất cả máy bay Trung Quốc đều được phát hiện ở phía tây nam của Đài Loan, gần quần đảo Đông Sa. Ngay lập tức, Không quân Đài Loan đã điều máy bay theo dõi máy bay Trung Quốc, phát cảnh báo vô tuyến và huy động các khí tài phòng không cho đến khi máy bay Trung Quốc rời khỏi khu vực. Cuộc xâm nhập hôm 17 tháng 8 của Không quân Trung Quốc diễn ra vào thời điểm nhạy cảm khi lực lượng Không quân và Hải quân Đài Loan đang tiến hành các cuộc tập trận riêng rẽ ở phía tây nam của hòn đảo trong 2 ngày 16 và 17 tháng 8. Trong đó, máy bay Trung Quốc vẫn bay vào vùng nhắm khai hỏa, dù Đài Loan đã đưa ra khuyến cáo các máy bay và tàu tránh xa khu vực diễn tập của hòn đảo. Cũng trong hôm 17 tháng 8, Bộ Tư lệnh Quân khu phía đông của Quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc, PLA cho biết, PLA đã tiến hành các cuộc tập trận trên biển và trên không ngoài khơi, các bờ biển phía nam của Đài Loan để đáp trả sự thông đồng và khiêu khích gần đây giữa hòn đảo và Hoa Kỳ. Cập nhật phản ứng của các giới chức các nước trước diễn biến mới của chảo lửa Afghanistan khi chính quyền Kabul sụp đổ và Taliban lên nắm quyền. Hôm 17 tháng 8, Tổng thống Hoa Kỳ Joe Biden đã điện đàm với Thủ tướng Anh Boris Johnson để thảo luận về tình hình ở quốc gia Trung Á này. Hai nước đã đồng thuận sẽ tổ chức một cuộc họp trực tuyến với các nhà lãnh đạo G7 vào tuần tới để thảo luận chiến lược và cách tiếp cận chung đối với Afghanistan. Trong khi đó, Nhà Trắng cho biết hai nhà lãnh đạo đã thống nhất rằng các đồng minh và đối tác dân chủ cần tiếp tục phối hợp chặt chẽ trong công việc ổn định và duy trì tình hình ở Afghanistan trong tương lai, bao gồm ban hành chính sách nhân đạo cho người tị nạn và những người Afghanistan dễ bị tổn thương khác. Phát ngôn viên của Văn phòng Chính phủ Anh cho biết, Thủ tướng Johnson đã nhấn mạnh tầm quan trọng của việc giữ gìn những thành quả mà Mỹ cũng như đồng minh đã đạt được ở Afghanistan trong 20 năm qua. Đồng thời, bảo vệ thế giới khỏi chủ nghĩa khủng bố, tiếp tục hỗ trợ người dân Afghanistan. Cùng với đó, ông Johnson cũng hoan nghênh sự hợp tác giữa Mỹ, Anh trong việc sơ tán công dân hai nước và các nước khác. Nhật Bản sẽ làm việc chặt chẽ với quân đội đồng minh Hoa Kỳ để phản ứng phù hợp với tình hình Afghanistan, theo Thủ tướng Yoshihide Suga tuyên bố hôm 17 tháng 8. Nói với các phóng viên trong cuộc họp báo ở Tokyo, ông Suga khẳng định Nhật sẽ ưu tiên đảm bảo an toàn cho công dân nước này tại Afghanistan. Đất nước của chúng tôi nghĩ rằng sự ổn định và tái thiết của Afghanistan là rất quan trọng đối với nền hòa bình, ổn định của khu vực và thế giới. Chúng tôi xem trọng an ninh của công dân Nhật Bản, cân nhắc lợi ích quốc gia của Nhật Bản và sẽ làm việc chặt chẽ với Mỹ cũng như một số nước khác để đưa ra phản ứng phù hợp, trích lời ông Suga nhấn mạnh. Được biết, Nhật Bản đã đóng đại sứ quán ở Kabul do tình hình an ninh xấu đi và toàn bộ 12 nhân viên ngoại giao còn lại cũng đã rời khỏi Afghanistan. Bộ Ngoại giao Nhật Bản ra văn bản cho biết họ đã rời các nhiệm vụ ngoại giao từ Afghanistan đến văn phòng tại Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ. Bộ này cảnh báo người Nhật Bản ở Afghanistan nên rời khỏi ngay lập tức, đồng thời bất kỳ công dân Nhật Bản nào có ý định tới quốc gia Trung Á hãy hoãn lại kế hoạch của họ. Một cựu thông dịch viên người Afghanistan cho biết sự im lặng từ gia đình ở quê nhà là điều khó khăn nhất mà anh từng phải trải qua. Trong 3 ngày từ khi Taliban chiếm được Kabul, anh Moklis hiện đang tị nạn ở Pháp, cho biết đã không thể liên lạc với bố mẹ và các anh chị em ở quê nhà. Cuối cùng, anh Moklis kết nối được với chị gái thông qua mạng Internet chập chờn tại Kabul. Người chị nói họ an toàn nhưng quá sợ hãi để ra đường. Thông dịch viên 35 tuổi xúc động chia sẻ, tôi vẫn đang chờ đợi một phép màu xảy ra. Xin hãy giúp sơ tán gia đình tôi, mạng sống của họ đang bị đe dọa. Chính vì công việc của tôi mà Taliban sẽ trả thù họ. Họ sẽ bị trừng phạt vì việc làm của tôi. Anh Moklis là một trong hàng ngàn người Afghanistan làm việc cho các lực lượng phương Tây trong chiến dịch quân sự kéo dài 20 năm và họ đang rất lo ngại bản thân, gia đình mình sẽ bị Taliban trả đũa. Anh Moklis sinh ra ở thành phố Kandahar, hiện sống trong phòng khách sạn nhỏ ở Pantin, vùng ngoại ô phía đông bắc thủ đô Paris. Giấy tờ tị nạn giúp anh có 2 bữa ăn mỗi ngày, nhưng không được phép tìm việc làm. Dù vậy, người đàn ông hiện an toàn hơn nhiều so với gia đình ở Kabul. Từng làm việc cho quân đội Anh Moklis cầu xin chính phủ Vương quốc Anh.
xin đừng trừng phạt gia đình tôi, đừng bỏ mặc họ ở lại, bởi vì cái giá phải trả sẽ là cả sinh mạng. Nếu có điều gì xảy ra với gia đình tôi, làm sao tôi có thể sống tiếp? Tôi đang cố gắng đấu tranh, nhưng dần đánh mất hy vọng. Tôi đã không nhìn thấy gia đình mình hơn 7 năm rồi. Mọi người có hình dung được không? Khi tôi rời đi, tóc của bố mẹ vẫn còn đen. Nhưng giờ họ bạc cả mái đầu vì căng thẳng, vì cuộc khủng hoảng nhân đạo đang diễn ra ở quê nhà tôi, Afghanistan. Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác, Mỹ hiện không có kế hoạch về triển khai quân đội đến Haiti sau trận động đất kinh hoàng khiến gần 2.000 người thiệt mạng. Đó là tuyên bố của Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan khi được phóng viên đặt câu hỏi trong ngày 17 tháng 8. Ông Sullivan nói thêm, còn quá sớm để đánh giá tác động của vụ động đất đối với tình hình chính trị của Haiti. Hiện các quan chức Mỹ đã lên đường đến quốc gia vùng Caribe và sẽ sớm có đánh giá phù hợp. Cố vấn an ninh nói thêm, nhiều cơ quan Mỹ đang giúp Haiti khắc phục hậu quả thiên tai, trong đó Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ USAID đang làm việc tích cực trên thực địa để giúp đỡ nỗ lực tái thiết của Haiti. Còn các quân nhân thuộc lực lượng tuần duyên và Bộ Tư lệnh miền Nam của Mỹ đang cung cấp các sự trợ giúp về hậu cần để ứng phó khẩn cấp với thảm họa động đất. Theo giới chức Haiti cập nhật đến ngày 17 tháng 8, số nạn nhân tử vong do động đất mạnh 7,2 độ vào cuối tuần trước ở miền Tây Nam đã lên tới 1.941 người. Công tác cứu nạn đang được đẩy nhanh sau khi bão nhiệt đới Grace đã đi qua. Bên cạnh Mỹ, một số nước khác cũng tăng cường viện trợ thực phẩm và y tế cho các nạn nhân Haiti. Sự kiện thiên tai mới đây đã giáng đòn mạnh mẽ, nhấn chìm Haiti vào cơn khủng hoảng tồi tệ nhất hàng thập kỷ. Trước đó, quốc gia vùng Caribe đã hứng chịu mưa bão, dịch bệnh, đói nghèo, cùng cực và còn có thêm tình trạng hỗn loạn sau vụ ám sát tổng thống hôm 7 tháng 7. Đại sứ Iran tại các tổ chức quốc tế ở Vienna, Áo, Qasem Garibabadi và người đồng cấp Nga Mikhail Ulyanov đã thảo luận nối lại các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân đã được ký vào năm 2015. Iran và Nga đang thảo luận khởi động lại thỏa thuận còn được gọi là Kế hoạch Hành động Toàn diện chung JCPOA, cũng như các vấn đề trong chương trình nghị sự của Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA liên quan đến chương trình hạt nhân của Iran. Tuy nhiên, các bên đều không tiết lộ thêm chi tiết về cuộc họp này. Hồi đầu tuần, phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Iran Saeed Khatibzadeh tuyên bố Hoa Kỳ còn phải thực hiện các cam kết hạt nhân và dỡ bỏ hoàn toàn các lệnh trừng phạt đơn phương chống lại Iran. Được biết, vào tháng 5 2018, cựu Tổng thống Mỹ Donald Trump đã đơn phương rút khỏi thỏa thuận năm 2015 và áp đặt các lệnh trừng phạt hà khắc đối với Iran. Đáp lại, kể từ tháng 5 năm 2019, Iran dần dần không tuân thủ các cam kết đã ký trong thỏa thuận. Sau 6 vòng đàm phán tại Vienna kể từ tháng 4, giới chức cho biết Iran và Hoa Kỳ vẫn chưa tìm được tiếng nói chung, nên việc phục hồi thỏa thuận JCPOA vẫn đang bị bỏ ngỏ. Bên cạnh Mỹ, Đài Loan cũng đang có nhiều kế hoạch hỗ trợ đồng minh Haiti khắc phục hậu quả của trận động đất thảm khốc. Hiện Hoàng đảo đã chuyển cho Haiti gói cứu trợ đầu tiên, bao gồm máy thở oxy, đồ bảo hộ cá nhân, khẩu trang, túi ngủ và thực phẩm. Chính quyền Đài Loan hành động nhanh chóng ngay khi nhận được đề nghị giúp đỡ của Haiti. Ông Yu Thap-ray, quan chức thứ nhì của Cơ quan Ngoại giao Đài Loan, và ông Francisco Victorin, đại diện của Haiti tại Đài Loan tuyên bố rằng, ngay khi gói viện trợ đáp xuống sân bay ở Haiti, các vật phẩm sẽ được phân phát tận tay cho người dân. Giới chức Đài Loan nói thêm đã quyên góp 500.000 đô la Mỹ cho quỹ khắc phục thiên tai của Haiti. Đồng thời, hòn đảo sẵn sàng điều động đội cứu hộ 50 người với chó cứu hộ và 5 tấn thiết bị, bao gồm thiết bị do tìm người sống sót dưới đống đổ nát, giao đến giúp đỡ cho Haiti. Hơn nữa, máy bay vận tải C-130 của không quân Đài Loan cũng sẵn sàng lên đường giao hàng cứu trợ nếu Haiti có lời kêu gọi. Được biết, khi Haiti gánh chịu đại thảm họa động đất vào năm 2010, Đài Loan đã điều chiếc C-130 chở hàng viện trợ bay khẩn cấp đến Mỹ. Sau đó, các hàng hóa được bốc dỡ và giao tới Haiti bằng đường biển. Hãng dược Sinovac Biotech của Trung Quốc sẽ sớm thành lập một nhà máy sản xuất vaccine ngừa COVID-19 ở Sri Lanka. Mới đây, báo Ấn Độ Hindustan Times dẫn lời đại sứ Sri Lanka tại Trung Quốc, ông Padlita Kohona cho biết, chúng ta sẽ sớm có một nhà máy sản xuất vaccine tại khu công nghiệp ở Hambantota. Đây là thị trấn trung tâm của quận cùng tên thuộc tỉnh Nam. Tờ báo Ấn Độ nói thêm, từ đầu năm 2021, Tập đoàn Dược phẩm Nhà nước Sri Lanka SBC đã tiếp cận đàm phán với chính phủ Trung Quốc để tiến tới xây dựng nhà máy sản xuất vaccine cho nhu cầu về nguồn sinh phẩm này đang tăng lên ở Sri Lanka. Sau đó, SBC và Sinovac đã đi tới thỏa thuận chung lên kế hoạch xây dựng nhà máy ở tỉnh Nam. Dự án sẽ đảm bảo cho Colombo nguồn cung lên tới 9 triệu liều vaccine.
Được biết, vaccine hãng Sinovac là một trong hai loại vaccine ngừa COVID-19 của Trung Quốc đã được Tổ chức Y tế WHO cho phép sử dụng khẩn cấp. Hôm 17 tháng 8, hàng chục người tụ tập trước phòng thể dục thể hình Econo Fitness ở Laval, Quebec, Canada để biểu tình về phản đối việc cơ sở này chỉ cung cấp dịch vụ cho người có hộ chiếu vaccine. Nhóm người mang theo cờ hô vang khẩu hiệu đòi tự do, một số cầm bảng có dòng chữ hộ chiếu vaccine khiến nhiều người trở thành công dân hạng 2. Tuần trước, các quan chức chính phủ Canada cho biết nước này có kế hoạch ban hành hộ chiếu vaccine kỹ thuật số cho phép công dân có thể thoải mái đi du lịch nước ngoài. Dự kiến kế hoạch này sẽ hoàn thành trong vài tháng tới. Trước khi ban hành hộ chiếu, Ottawa chịu trách nhiệm thống nhất cách thức chứng nhận với những nơi nắm giữ dữ liệu về tiêm chủng vaccine ngừa COVID-19, bao gồm 10 tỉnh và 3 vùng lãnh thổ phía Bắc. Bộ trưởng nhập cư Marco Mendicino nói rằng đây là một bước tiến quan trọng trong việc đảm bảo người Canada sẽ có các giấy tờ cần thiết khi đi du lịch trở lại. Chính phủ Canada đang phối hợp với các quốc gia khác để công nhận các chứng nhận tiêm chủng vaccine của nước này. Hiện Liên minh châu Âu cũng đã ban hành hệ thống hộ chiếu vaccine cho phép công dân các nước đi lại tự do trong khu vực. Một số quốc gia khác cũng đang lên kế hoạch cấp hộ chiếu vaccine để người dân dễ dàng di chuyển trong nước và quốc tế. Ở cuối bản tin, xin mời quý vị cùng FBNC chiêm ngưỡng những tác phẩm tranh mosaic được họa sĩ người ở bờ biển Nga Aristai Koami thực hiện bằng vật liệu vô cùng đặc biệt, đó là những chiếc dép lê. Điều đáng nói là những chiếc dép này được Koami nhặt được từ những đống rác trôi dạt từ biển vào bờ. Có lẽ người đi biển đã quen với hình ảnh một thanh niên lục lọi giữa mớ rác và kéo theo một túi đựng đầy những đôi dép tông bị úng nước. Sau khi thu thập phế liệu cao su trôi dạt dọc bờ biển Abidjan, Koami sẽ mang về nhà và cắt chúng thành nhiều mảnh. Sau đó anh đính chúng lên trên một tấm vải có giá gần 1.000 đô la Mỹ. Đây là chất thải mà con người đổ xuống biển và biển trả lại chúng ta vì môi trường không muốn những món quà độc hại như thế, Koami nói. Ngồi giữa một con hẻm nhỏ, Koami khắc các hình dạng chữ cái và khuôn mặt vào đế cao su. Anh ấy tự tạo màu sơn bằng cách nghiền những gì còn sót lại thành đống bột màu. Sự lựa chọn vật liệu của Koami vừa mang tính nghệ thuật vừa mang tính kinh tế. Rác thải nhựa có thể được tìm thấy rải rác trên nhiều bãi biển đô thị của Tây Phi. Khi rác thải từ các kênh rạch của thành phố được đưa ra biển, sau đó quay trở lại bờ theo sự thay đổi của thủy triều. Khi tôi đi nhặt rác, có rất nhiều người hỏi tôi rằng, anh sẽ làm gì với tất cả thứ này? Anh sẽ bán dép lê ư? Tôi chỉ đơn giản trả lời rằng tôi là một nghệ sĩ và tôi đang trút bỏ gánh nặng cho thiên nhiên bằng cách nhặt rác. Tôi không muốn biển bị hủy hoại. Các tác phẩm của Koami đa dạng từ những bức chân dung lớn về các nhà lãnh đạo dân quyền cho đến những chủ đề nóng trong xã hội như biến đổi khí hậu, COVID-19 và bất bình đẳng giàu nghèo. Tất cả đều được làm từ những đôi giày dép cũ mà anh ấy tìm thấy. Tác phẩm gần đây nhất của Koami là hình ảnh một người phụ nữ và một đứa trẻ đeo mặt nạ kèm dòng chữ COVID và giam giữ. Tác phẩm này nói về COVID-19 vì dịch bệnh này đang lan tràn khắp nơi. Là một nghệ sĩ, tôi coi mình là nhân chứng của thời đại. Tôi làm ra tác phẩm này không chỉ để chứng tỏ rằng đây là một căn bệnh nguy hiểm, mà còn góp phần tạo động lực để mọi người cùng chiến đấu chống lại nó. Nghệ thuật độc đáo của Koami đã được mọi người đón nhận và tán dương. Tác phẩm của anh được treo trong các phòng trưng bày trên khắp Tây Phi và châu Âu. Aristai Koami đã trở thành một người hùng, góp phần bảo vệ đại dương nói riêng và hành tinh này nói chung khi thu nhặt những chiếc dép lê này trên bãi biển. Nhờ óc sáng tạo và đôi tay tỉ mỉ, cùng sự phân tích phán đoán, anh ấy đã khắc họa chân dung chủ nhân của những chiếc dép trôi dạt. Đây là một công việc khó và tinh tế, nó gần giống như việc anh ấy đã tìm thấy chủ nhân của chúng, từ đó kể một câu chuyện giao thoa giữa đời thường và nghệ thuật. Đối với tôi, những khuôn mặt này đại diện cho xã hội, những gương mặt đặt cạnh nhau biểu trưng cho loài người và chúng ta cần sống trong một môi trường xanh sạch đẹp, Koami nói. Thông tin vừa rồi đã khép lại bản tin quốc tế hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi. FBNC sẽ tiếp tục cập nhật những thông tin mới và nóng nhất xoay quanh các diễn biến xảy ra trên toàn cầu. Hãy bấm theo dõi FBNC ngày hôm nay để luôn đồng hành cùng chúng tôi trong các bản tin tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại!